Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trò chơi sinh tồn xe lửa quốc gia. Hàng ngày lúc 8 giờ sáng, tàu sẽ dừng ở một trạm. Mỗi trạm có 3 giờ để khám phá. Có thể có rất nhiều tài nguyên trong trạm. Cũng có thể có nguy hiểm ẩn nấp trong bóng tối. Khi những người khác vẫn còn đang do dự trước trạm. Tôi đã tìm kiếm tài nguyên của trạm sạch sẽ rồi. Chỉ vì tôi ở đây, mở mô đến Dun xưa trong gói quà tặng người mới. Có thể mỗi khi tàu khởi động, cập nhật chi tiết trạm sắp tới. Đây là âm thanh gợi ý của mô đến Dun. Điểm dừng trạm lần này là phòng tập thể dục ánh nắng mặt trời. Trạm này không nguy hiểm. Trạm đơn, có nghĩa là chỉ có tôi sẽ đậu ở đây. Trong khi tôi đang suy nghĩ, tiếng radio vang lên, tàu sắp đến trạm. Xin hãy ngồi vững. Không lâu sau, tàu dừng lại. Sau khi xuống xe, tôi vội chạy đến phòng tập thể dục. Chỉ có 3 giờ để khám phá. Điều quan trọng bây giờ là tìm nguồn cung cấp trước. Sau khi đến phòng tập thể dục, những gì nhìn thấy là tất cả các loại thiết bị tập thể dục. Nhưng mà mình đã một ngày không uống nước rồi. Điều quan trọng nhất bây giờ là tìm nguồn nước. Cuối cùng cũng tìm thấy một máy bán hàng tự động ở trong góc phòng tập thể dục. Tôi đến máy bán hàng tự động. Nhìn thấy bên trong gọn gàng, đặt đủ loại nước. Trở lại phòng tập thể dục và nhảy một cột tạ kèn Champus đập vỡ. Kính của máy bán hàng tự động bị tôi trực tiếp đập vỡ. Tôi đưa tay lấy ra một chai, không thể chờ đợi để uống. Sau khi uống 2 chai liên tiếp, cảm giác khát nước cuối cùng cũng dịu đi. Tôi lấy phần nước còn lại ra khỏi máy bán hàng, chuyển đến xe toa tàu. Sau một lúc nghỉ ngơi, tôi lại vào phòng tập thể dục. Vào phòng thay đồ, tôi mở cửa tủ và lục tung. Cuối cùng thu hoạch 2 cái khăn tắm, một tấm thảm yoga màu hồng và một chiếc đồng hồ cơ khí. Với chiếc đồng hồ này, sau này khám phá bên ngoài, không sợ lỡ chuyến tàu. Nhìn đồng hồ, giờ là 9:50. Hơn 1 tiếng nữa tàu sẽ khởi hành. Bây giờ chỉ còn lại những cái tạ. Trong phòng tập thể dục, mà những thứ đó chính xác là những gì cần thiết để nâng cấp. Tôi mở bảng nâng cấp. Hiển thị có thể đặt theo ý muốn. Khu vực trong xe là khu vực cung cấp vật liệu. Nâng cấp cần vật tư là kim loại 300 kg, nhựa 150 kg, gỗ 100 kg. Tôi đã vẽ một khu cung cấp vật liệu. Sau khi ném một chai nhựa rỗng vào, chai nhựa biến mất. Chất nhựa của bộ sưu tập nhựa đến 0,02 kg. Tôi liếc nhìn thiết bị tập thể dục bên ngoài. Đây không phải đều là vật liệu nâng cấp hoàn hảo sao? Chuyến tàu 11 giờ khởi hành đúng giờ. Ngồi trên thảm yoga, hít thở không khí. Ba ơi, tại sao phòng tập thể dục này lại lớn như vậy? Cột tạ kim loại có thể di chuyển được là xa nhất từ cầu thang. Ngoài ra còn phải leo cầu thang qua lại. Trong 1 giờ, tôi chỉ lấy lại được một số cột tạ cỡ nhỏ. Nhưng phần kim loại cũng đã hoàn toàn hài lòng. Thậm chí còn dễ dàng sau khi xem tiến độ thu thập vật tư của bảng nâng cấp. Nhấp vào phòng trò chuyện bên cạnh đã thêm 9.999 rồi. Sau khi mở ra, vô số thông tin xuất hiện. Điểm dừng chân đầu tiên của các bạn ở đâu? Tôi dừng lại trên một đồng cỏ. Ni mơ toàn là cỏ. Tôi đỗ xe trong một căn nhà thuê. Chỉ tìm thấy một gói bánh quy và vài bộ quần áo. Đừng ném mọi thứ vào đó. Tôi đã thử rồi. Ném vào sẽ không và kim lại, biến mất như gỗ. Đại ca, ngươi mắc cái gì? Tôi đau bụng. Có ai có giấy vệ sinh không? Đổi cho tôi một cuộn. Bởi vì đó là ngày đầu tiên. Mọi người dường như không có cảm giác nguy hiểm. Tôi lắc đầu mở sàn giao dịch. Phải giao một ít thức ăn, chỉ uống nước của thật có chút không chịu nổi. Treo nửa chai nước khoáng. Thứ bạn chọn đổi là một gói bánh mì. Khẩu độ di chuyển trong xe xuất hiện. Tôi đặt nước khoáng vào khẩu độ. Sau khi ánh sáng nhấp nháy, nước khoáng biến mất. 3 phút sau trên màn hình hiển thị một giao dịch thành công. Tôi nhấp vào nhận. Ánh sáng lại nhấp nháy, một gói bánh mì xuất hiện trên mặt đất. Sau khi ăn xong bánh mì, tôi nằm trên ghế tàu. Tinh thần căng thẳng cộng với việc tập tạ làm quá sức. Chẳng bao lâu nữa tôi đã ngủ thiếp đi. Xe lửa sắp đến. Xin hãy ngồi chặt. Nghe thấy tiếng phát sóng, tôi đến trước màn hình xe, xem thông tin của trạm này. Trạm dừng này là thị trấn Sa Dương. Nhà ga có rừng xương rồng lớn. Rắn cạp nòng xuất hiện, nguy hiểm cấp 1. Rắn cạp nòng cấp độ nguy hiểm cấp 1. Con vật này về cơ bản là có độc, nếu bị cắn một miếng, chắc là sẽ kết thúc livestream rồi. Vừa mở cửa xe, một đợt nắng nóng ập đến. Tôi nhíu mắt, nhìn thấy cách đó không xa của thật có một mảng lớn xương rồng linh. Trên đỉnh cây xương rồng còn có trái cây màu đỏ tía. Nghĩ đến nước ngọt của xương rồng, tôi không khỏi nuốt nước miếng. Nhưng là nghĩ tới có thể gặp phải rắn cạp nong, tôi bình tĩnh lại. Con người chết vì tiền, chim chết vì thức ăn. Tôi thở dài, lấy cái túi hôm qua tìm thấy ở phòng gym, rời khỏi xe và đi về phía rừng xương rồng. Túi bỏ đầy ắp. Tôi ước chừng thời gian 9 giờ 35 phút. Còn 1 tiếng rưỡi nữa là khởi hành. Còn có thể đi thêm một chuyến nữa. Nhưng phần còn lại quá cao để đạt được. Giá mà có một con dao. Tôi mở nền tảng giao dịch để tìm kiếm dao chặt. Vòng tròn nhấp nháy. Cuối cùng đổi nửa căn của xương rồng lấy một nắm củi. Dao mặc dù rất đẹp, vết dao cũng hơi vỡ, nhưng lúc này cũng không được chọn. Tôi mang theo dao chặt và túi rỗng. 1 giờ sau, tôi nhặt nửa túi trái cây và quay lại. Ngay khi sắp đến cửa xe khiến tôi dừng lại.
Cách cửa xe ngựa không xa xuất hiện một con rắn đầu tam giác, đang kỳ tì hướng về phía cửa xe của tôi. Tôi bỏ túi xuống, nắm chặt dao dựa và từ từ hướng về phía rắn cạp nong. Sau khi đến gần rắn cạp nong thêm khoảng tôi nhảy lên một con dao và chặt đầu nó xuống. Lấy lại túi xách đã bỏ lại trước đó, tôi vừa định đóng cửa xe. Do dự, hay là nhặt con rắn máu me này về? Không thể xử lý được. Treo ra một cái đổi chút đồ ăn trực tiếp có thể ăn. Tôi gửi xong tin nhắn rồi treo giao dịch, bắt đầu sắp xếp thực phẩm hiện tại. Của xương rồng khoảng 5-60 cân. Tất cả các loại nước và 37 chai. Phải tiết kiệm chút uống, ai biết được trạm tiếp theo. Có thể là nơi chim không nghĩ không? Vòng tròn nhấp nháy hiện ra, một gói mì ăn liền xuất hiện trước mặt. Rắn cạp nong vừa mới treo bán, được đòi bởi một người đàn ông đầu trọc với bộ râu. Nhìn hình đại diện quen thuộc đó, miệng tôi run rẩy. Xe sắp khởi động rồi. Xin hãy ngồi chặt. 11 giờ tàu khởi hành. Nhìn ra cửa sổ, sa mạc đã biến mất. Thay vào đó là bóng tối. Bây giờ cũng không có gì để làm. Tôi mở phòng trò chuyện để rớt thời gian. Lúc này tôi mới để ý, số lượng người trực tuyến hôm nay đã thay đổi. Số người online 9,701. Mới ngày hôm sau đã ngoại tuyến 300 người. Mẹ nó, hôm nay dừng lại trên núi tuyết. Đi ra ngoài trượt chân rơi từ trên lưng ngựa xuống tuyết, gần như không quay lại. Xem ra rất nhiều người đều là cùng hắn như vậy tùy tiện thăm dò. Gặp nguy hiểm chớt bên ngoài. Tôi nhìn vào màn hình cạnh cửa xe, xem thông tin trạm tiếp theo. Trạm dừng này Thái Gia Thôn. Trạm nhiều người chơi. Có 2 chuyến tàu khác dừng lại. Nhà ga có thây ma gà. Sử dụng hoặc bị tấn công sẽ bị nhiễm. Nguy hiểm cấp 2. Giúp thây ma gà thoái hóa thế lực. Tìm mục tiêu bằng cách lắng nghe. Nhà trưởng thôn ở trung tâm làng có một cái dương kho báu cấp 1. Có thể đi tàu. Một khẩu súng lục thứ 3. Đạn niêm phong dầu 20 viên, 1 đồng bạc. Ngoài ra còn có 2 chuyến tàu dừng tại trạm nhiều người, sẽ gặp người khác. Mắt thây ma gà không tốt. Không biết có phải là loại tóc nửa đầu không? Đôi mắt của tôi là dương kho báu. Hai chữ thu hút sự chú ý. Kho báu có thể mở vũ khí nóng bánh trái. Tốt hơn là nên rút đao dự uốn ván tại chỗ. Còn tiền tàu hỏa nào nữa? Tiền bạc hữu cơ chưa từng nghe qua. Để làm gì? Với sự nghi ngờ và phấn khích, tôi chìm vào giấc ngủ. Biết ngày hôm sau phát thanh sẽ đánh thức tôi dậy. Mở cửa xe nhìn làng trước mắt. Tôi bước ra ngoài. Trong làng, mỗi vài bước tôi thấy một ngôi nhà bốc khói. Lặng lẽ chạm qua, nhìn vào bên trong qua cửa sổ, một người đàn ông chảy nước miếng vào con gà trong nồi. Vãi cả, người này dũng cảm như vậy sao? Sau khi rời khỏi cửa sổ, tôi chạy về phía trung tâm làng. Sau khi chạm đến nhà trưởng thôn, tôi lục tung, cuối cùng cũng tìm thấy dương kho báu dưới gầm giường trong phòng ngủ. Mở dương kho báu ra, bên trong là một khẩu súng lục ổ quay, thêm một hộp niêm phong dầu, 20 viên đạn. Bên dưới dương còn có 3 đồng vàng và 1 đồng bạc. Những đồng tiền vàng và bạc này đều bỏ vào túi, đào ra đường cũ của nhà trưởng thôn trở về, đến nơi không xa tàu hỏa. Trước khi nhìn thấy, người đàn ông ăn gà rơi đá đập vỡ cửa sổ xe, tôi rút súng ra, bắn vào lưng người đàn ông. Một tiếng súng nổ, có một đám sương mù trên lưng anh ta, nhưng người đàn ông không ngã xuống, mà chậm rãi quay lại. Chỉ nhìn thấy màu trắng mắt của người đàn ông, đầy tia máu, trên mặt còn có mấy vết thương bị bỏng. Rõ ràng là bị lây nhiễm bởi một cuộc tấn công của thây ma. Bùm, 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 bắn vào cổ hắn. Một viên đạn xuyên qua cái miệng há to của hắn. Người đàn ông lại đi thêm 2 bước nữa, đầu gối mềm nhũn, quỳ xuống đất. Tôi lắc cánh tay tê dại. Một tiếng gào kêu. Quay đầu lại nhìn thấy 10 mấy con zombie tấn công tràn vào. Đường xá đều bị bốc lên một trận bụi bặm. Đi vòng qua xác người đàn ông và chạy về phía tàu hỏa. Ngay khi bước vào xe, tôi cảm giác như bị đánh vào mông. Trong lòng tôi lạnh, nhanh chóng cởi quần ra kiểm tra. Cũng may không có vết thương, chỉ là quần. Đám máy thây ma gà không vào được tàu hỏa, nhưng cũng không rời đi lại tại chỗ. Nhìn qua cửa sổ xe lửa của người đàn ông mở ra. Tôi nhìn vào thời gian 10:09, còn 50 phút nữa là khởi hành. Tôi mở ra và ném ra một chai trà đen đá để tạo ra âm thanh, thu hút đám thây ma ở cửa đi vào xe lửa. Ngoại trừ 2 chai nước khoáng rỗng, bên ngoài một tấm chăn bẩn và rách, không có gì khác. Đột nhiên hộp hệ thống đột nhiên bật ra. Đầu tàu. Xe ban đầu không thể phân hủy để lưu trữ vật tư. Có thể chuyển để chuyển 2 cây ghi kim loại. Nhựa không ơ, 3 kg. Gỗ 3 kg. Chuyến tàu số 19.990.526. Khi trở lại tàu, tôi nhận được hàng. Muối cũng coi như là thịt chứ. So với những thứ này, thông tin nhận được rõ ràng có giá trị hơn. Đầu tàu, toa ban đầu không thể phân hủy. Còn có người sau khi chớp, cửa xe ban đầu đóng sẽ tự động mở. Tôi đã phá vỡ con dao găm đạn ổ quay. Sau khi đặt lần lượt, lấy ra mấy đồng tiền đó, tiền tàu vàng. Cả hai bên đều được in hoa văn hình tàu hỏa. Đồng bạc hữu cơ in hình máy. Phát hiện xem đồng bạc hữu cơ có được kích hoạt không. Có hay không xin hãy nhấp vào. Sau đó, đồng bạc biến mất không thấy đâu cả. Đồng thời, thông tin cá nhân cũng được cập nhật.
Sau khi bấm vào, dưới ảnh đại diện phát sóng một hàng hình ảnh động vật hoạt hình màu xám. Đó là 12 cung hoàng đạo, mà con gà đó bây giờ đang ở trạng thái sáng. Xem ra là muốn thu thập toàn bộ tiền bạc mới có thể biết được đây là cái gì. 11 giờ tàu khởi hành. Nửa tiếng sau khi tôi đi, một chuyến tàu mới xuất hiện trong làng. Cửa xe từ từ mở ra, một người phụ nữ bước lên mảnh đất của làng. Sau khi xuống xe, người phụ nữ đi thẳng đến nhà trưởng làng. Thông báo có nắp của cánh đồng được nhìn thấy trong nhà của trưởng làng. Trên mặt người phụ nữ hiện lên một tia không muốn. Người phụ nữ trở lại tàu, đổi một ánh sáng, tìm kiếm nhiều người liên kết với Thái Gia thôn. Hiện có 5 nhà ga ở cầu Dầu Mã, nhà thờ Đức Phật, nhà ga Thanh Hồ, Tràng Viên Ê Tân, đảo Hương Thành. Mà lúc này tôi đang kiểm tra có gì về tiền bạc và xe lửa trong phòng trò chuyện không. Thảo luận về đồng xu. Hiện nay, số người online chỉ còn lại 9.021 người. Hôm nay thằng nhóc ăn trộm khoai tây với tôi. Cậu nhớ đấy, đừng để tôi gặp lại cậu. Nếu không cậu tới công chuyện với tôi. Ai làm vỡ cửa kính xe của tôi? Bây giờ tôi bị rò rỉ không khí trong xe. Không có tin tức gì về tiền tàu và tiền bạc. Nhìn như này rất nhiều người. Tất cả đều là trạm nhiều người. Thảo nào số lượng người giảm mạnh. Không chỉ có sự nguy hiểm của trạm rừng, còn cướp giật giữa nhau. 3 ngày sau mấy ngày nay gặp phải trạm. Tất cả đều không có nguồn lực để làm trạm. Bây giờ tôi hiểu rồi, đâu ở Thảo Nguyên, sự tuyệt vọng của người dân ở những nơi như rừng tuyết. Tài nguyên ít khó thu thập. Hơn nữa, trả tiền và trả lại hoàn toàn không tương xứng. Tàu khởi động, tôi ngồi trên ghế, nhìn chăm chăm vào màn hình và cầu nguyện. Không cần đồng cỏ, sa mạc nhỏ. Tôi sẽ không làm việc trong 3 năm. Đến một trung tâm mua sắm, siêu thị, phố chặn rừng này chặn Saniamer chạm đơn. Nhà ga có một siêu thị lớn không có mối đe dọa. Tôi chỉ nói đùa mà cậu cho tôi thật à? Trong đầu tôi đã hiện lên đầy kệ hàng rồi. Đồ ăn nhẹ và đồ uống, hơn nữa siêu thị còn có các loại công cụ, quần áo nhà bếp, bộ đồ giường. Bây giờ tôi rất cần một cái chăn. Người làm quốc ngủ phải đắp bụng thói quen, nhưng khăn tắm đi kèm thực sự quá nhỏ. Dậy sớm, ăn no uống đủ, tôi điều chỉnh trạng thái đến mức tốt nhất, chỉ có 3 tiếng thôi. Đi ra ngoài rẽ trái là giỏ hàng được sắp xếp gọn gàng. Tôi đẩy lên một chiếc và bắt đầu hành trình thu thập vật tư. Cùng lúc khi tôi chuyển hàng, tiếng radio trên tàu đột nhiên vang lên. Vật liệu nâng cấp và có nâng cấp hay không? Tôi không ngần ngại lựa chọn. Nhận được một chiếc xe bình thường. Thời gian dừng tối đa được kéo dài thêm 1 giờ. Bạn vẫn có thể chọn khởi hành lúc 11 giờ. Mở khóa mô đến đun chuyển đổi tàu. Chiếc xe thứ hai xuất hiện từ hư không, kết nối với chiếc xe ban đầu. Nâng cấp có thể tăng khoang. Trên radio có nói, nhưng điều khiến mình không ngờ tới là thời gian cập cảng tối đa còn được kéo dài thêm 1 giờ nữa. Bây giờ là 9 giờ 15 phút, còn 2 giờ 45 phút nữa là đến giờ khởi hành. Tôi nhìn chiếc xe trống rỗng. Một xe nhỏ Senta hôm nay không nhận tầm nấc đầy người. Cửa xe đóng lúc 12 giờ, tàu khởi động. Tôi ngồi trên tàu bên cạnh cửa sổ thở dài một hơi, nhìn ra bên ngoài. Nếu không sớm muộn gì cũng có ngày tiêu thụ hết, ở lại đây cũng không tệ. Sinh ra một người lười biếng. Tôi bắt đầu thống kê kết quả hôm nay. Đầu tiên là nước và đồ uống, tổng cộng là hơn 1.000 chai. Rượu trắng cao cấp tự mình cũng lấy 10 chai. Trong trường hợp bị thương, bạn có thể khử trùng. Mì ăn liền tôi chỉ lấy túi đóng hộp quá chiếm không gian, không xem xét các loại hương vị. Tổng cộng 480 gói, ngoài ra còn có một số thứ linh tinh. Và 5 con dao làm bếp. Như người ta nói, hàng xóm tích trữ lương thực, hàng xóm là kho thóc của tôi. Mặc dù bạn không thể tích trữ súng, nhưng cũng không thể chỉ có lương thực. Kiểm hàng mới xong, tôi gật đầu hài lòng. Mở bảng điều khiển cá nhân để nghiên cứu. Tàu cấp độ 2. Số lượng toa tàu 2, xe ban đầu 1, xe bình thường 1. Số lượng vật tư cần thiết để thăng cấp 3 không thay đổi. Cùng số lượng thăng cấp 2. Kim loại 300 kg, đã có 185 kg nhựa 150 kg. Đã sở hữu 0,2 kg gỗ 100 kg, đã có 1,8 kg. Sau khi nâng cấp, vật liệu hòa tan nhiều nhất là kim loại. 2 loại còn lại không còn nhiều. Thông tin cá nhân, tôi kiểm tra mô đến đun mới được mở khóa ở cấp độ chuyển đổi tàu hỏa có thể được mở khóa bằng tiền tàu hỏa. Tùy chọn trang bị thêm sẽ được làm mới mỗi khi nâng cấp. Vai trò của tiền tàu hỏa hóa ra là cái này. Nhận nhà vệ sinh dành riêng cho tàu hỏa, một kính chống đạn tường tàu. Kính của xe ban đầu được nâng cấp thành kính chống đạn, che chắn động 2 bức tường tàu. Theo dõi tài khoản tàu hỏa có thể hòa nhập vào môi trường xung quanh, nhận ra tàng hình hoặc thay đổi hình dạng, miễn phí 1 giờ sử dụng mỗi ngày. Bạn có thể sử dụng tiền tàu để tăng thời gian, 8 tệ tiền xe lửa tàng hình hoặc thay đổi hình dạng. Sau đó gặp phải nhiều nền tảng, không phải là có thể vô hình làm lão lục sao? Đáng tiếc là mỗi ngày chỉ có 1 giờ miễn phí. Sau khi thưởng thức thì phải dùng tiền tàu hỏa để gia hạn thời gian. Theo dõi tài khoản, có nghĩa là nếu tôi thay đổi tàu sau này, cái này tôi còn có. Tôi mở phòng chat, gửi một tin nhắn. Ai có đồng tiền vàng có hình tàu hỏa? Tôi dùng thức ăn và nước uống để đổi. Một chai nước khoảng 596ml đổi 1 đồng tiền tàu hỏa. 596ml. Sau khi tin nhắn này được gửi đi, gây náo động trong phòng trò chuyện ngay lập tức. Đổi nước khoáng. Tôi nhìn không sai phải không? Tiền xe lửa này là cái gì? Quý hơn nước.
Chờ đã, đại lão cấp 2, đã được thăng cấp 2 nhanh như vậy sao? Một nửa số vật tư tôi cần nâng cấp bây giờ vẫn chưa kịp. Còn những thứ khác thì sao? Là thành lập đội với người khác phải không? Nếu không nâng cấp sao có thể nhanh như vậy? Đây không phải là phụ thân đại nhân ta tìm lâu sao? Con đòi đến gầy đi rồi, cho con miếng cơm ăn đi. Tên đàn ông như người thật không biết xấu hổ. Ca, tôi cũng có thể gọi cha được không? Vừa đăng lên 10 nhóm, sau khi đổi một chai nước khoáng lấy 1 đồng tiền tàu hỏa. Màn hình lập tức hiển thị có giao dịch hoàn thành. Ánh sáng lóe lên, 1 đồng tiền vàng yên tĩnh nằm trên mặt đất của khu vực trao đổi. Không ngờ lại giao dịch được một cái nhanh như vậy. Chính ngay lúc này, có một người bạn yêu cầu thu hút sự chú ý của người bán. Bạn có đồ nào mà các cô gái đến người thân sử dụng không? Tôi có thể đổi tiền xe lửa cho bạn. Sau khi đồng ý với yêu cầu của bạn tôi lôi ra một gói băng vệ sinh màu hồng, ném vào vòng tròn sáng. Tiền tàu đến tay. Không ngờ những gì tôi lấy được ở trung tâm mua sắm trước đây, nhanh như vậy đã đổi được rồi. 5 đồng tiền tàu hỏa, còn thiếu 3 cái là có thể mở khóa che chắn động. Sau khi giao dịch xong, tôi ngồi trong xe không làm gì cả. Trong thời gian này tôi lại giao dịch được 1 đồng tiền xe lửa. Lúc này có một tin nhắn được gửi đến. Bạn có đồ dùng ban đêm không? Thật trùng hợp. Tôi lại đào ra một gói khăn kinh nguyệt màu tím ném vào vòng tròn. Thêm 1 đồng tiền tàu nữa. Tiền xe lửa có ích gì? Thay đổi xe lửa, như đặt nhà vệ sinh trong xe của bạn. Thêm nhà vệ sinh, vậy có phải cần nhiều tiền xe lửa không? 1 đồng tiền tàu hỏa là có thể thêm một nhà vệ sinh. Không nhiều đâu. Phú Ba, không có nhiều đâu. Tôi cười, đóng trò chuyện riêng tư để xem nền tảng nào sẽ dừng vào ngày mai. Trạm dừng này là trạm đơn nhậm gia thôn. Nhà ga có một thây ma. Không nguy hiểm, thây ma sẽ thức dậy sau 8 giờ tối. Lúc này mức độ nguy hiểm được nâng lên cấp 3. Trong của ánh sáng của thây ma có một cái dương kho báu cấp 1, có thể mở chuyến tàu thứ 3. Thuốc trị liệu thông thường 1 chai. Thây ma không nguy hiểm trong ban ngày, cho nên chỉ cần tốc độ tìm được nhâm lão thải ra, đào quan tài ra, mở nắp quan tài ra, chờ mở xong dương kho báu buổi tối tùy hắn hoạt động như thế nào. Tôi sờ cằm và gật đầu. Nhưng Đào Mộ mắng muốn xẻng. Mở sàn giao dịch, tìm kiếm xẻng công binh, một tia sáng lóe lên. Tôi chi rất nhiều tiền, dùng một gói mì gói và một chai Coca-Cola. Giao dịch thành một cái xẻng công binh. Tê Tiêu cầm kỹ binh xẻng, cái xẻng này không tệ đâu. Công cụ làm việc ngày mai đã sẵn sàng. Tôi yên tâm đi. Tàu đến ga Nhâm Gia thôn. Lần này đoàn tàu dừng lại trên sườn đồi. Tôi nhìn xuống qua cửa sổ. Trên sườn núi có một nghĩa trang. Trong nghĩa trang, bên cạnh một ngôi mộ lớn đang đầy người. Đây không phải là trạm đơn sao? Ở đâu có nhiều người như vậy? Tôi nhớ lại nền tảng đơn mà tôi đã trải qua trước đây. Không có ai ngoài chính mình. Có lẽ nào? Tôi nhấp vào nút chuyển đổi mặt nạ động trên màn hình. Tường xe bên cạnh màn hình lõm xuống một mảnh. Xuất hiện một khe cắm tiền xu. Sau khi tôi bỏ 8 đồng tiền tàu vào, tiền xe lửa biến mất. Kích hoạt bóng động. Vốn muốn gặp nhiều người, trạm đang kích hoạt. Nhưng nhìn thấy rất nhiều người, đề phòng chỉ có thể kích hoạt mang theo súng lục ổ quay và xẻng công binh, sau đó rồi mở cửa và xuống xe. Vừa xuống xe, một người đàn ông đột nhiên nắm lấy cánh tay tôi. Làm trì hoãn giờ, đừng muốn vật liệu trước khi xây dựng. Cứ như vậy, tôi bị kéo vào giữa một đám đàn ông với giày thép. Phía trước mình chính là mộ phần của Nhâm lão thái gia kia. Một người mặc màu vàng đến áo choàng, đội đến người đàn ông mặt vuông và lông mày nhíu nhiều đứng đó. Nhìn mộ của ông nội Nhâm vẻ mặt trang trọng. Chú Cửu, tôi nhất thời ngơ ngác. Tự mình tưởng tượng ra rất nhiều tình huống, cũng có rất nhiều phỏng đoán, nhưng không ngờ là đây là thế giới của bộ phim Thây Ma. Chuyến tàu có thể đưa tôi vào thế giới hư cấu không? Khi đầu tôi rối tung lên, quan tài được đào ra và được khai quan hoàn thành. Khi nắp quan tài mở ra, một làn khói đen bốc ra. Nhậm gia chủ nhân của họ quỳ xuống, khóc kêu cha, con chưa báo hiếu hay gì đó. Tôi thuận tiện liếc vào trong, nhìn từ đầu đến một chân của dương kho báu đang ở dưới thân của Nhâm lão thái gia. Không dễ ra tay đâu. Lớn lên xem phim 9 cuốn sách. Câu chuyện của Thây Ma không thể quen thuộc hơn. Tôi nhanh chóng nghĩ ra một cách. Nhìn thấy khói đen bốc ra từ quan tài, còn có không có thối giữa Nhâm lão thái gia. Nhâm gia chủ cũng chính là lão già vừa mới kéo mình tới đây. Cẩn thận hỏi chú Cửu, huyệt này còn có thể dùng được không? Chú Cửu vừa định mở miệng, chỉ nghe trong đống lập cung truyền ra một tiếng thở dài. Chuồn chuồn đạp nước, thật sự là một huyệt tốt. Mọi người đều nhìn về tôi. Chỉ tiếc là chuồn chuồn đạp nước lại đạp nước, chắc chắn sẽ không đặt ở cùng một chỗ. Cái huyệt này đã hỏng rồi. Cửu Thúc lập tức mở miệng nói. Người bạn nhỏ này nói đúng. Chuồn chuồn đạp nước lại đạp thêm một lần nữa. Cái huyệt này của thật không dùng được nữa. Nhận được xác nhận của Cửu Thúc, trong mắt mọi người nhìn tôi. Thêm một số nữa cũng không được. Vậy thì phải làm sao? Tìm một huyệt mới để chôn cất lại. Sau khi chủ nhân nghe thấy, hỏi Cửu Thúc rằng ông ấy nói là sự thật. Cửu Thúc bất đắc dĩ gật đầu. Nhìn thấy chú Cửu gật đầu, tôi khẽ giọng. Thuận thế nói vừa đúng lúc. Giống như người ta cũng biết xem một chút phong thủy. Tôi giả vờ nhìn xung quanh. Cuối cùng đưa ngón tay về phía đoàn tàu của mình. Phía bắc là những dãy núi vô tận. Phía nam có những ngọn núi thấp và những ngọn đồi nhỏ vang vọng từ xa. Hai bên trái và phải ôm nhau núi, bảo vệ nặng. Phần giữa đường rõ ràng, địa hình rộng rãi. Ngoài ra còn có nước chảy, là một khu đất tốt.
Sau khi tôi nói xong, mọi người nhìn về phía Cửu Thúc gật đầu. Tôi dẫn mọi người đi về phía đoàn tàu. Lúc 11:40, đoàn người cuối cùng cũng tiến đến bên cạnh đoàn tàu. Tôi chỉ vào một khoảng trống và nói, chính là chỗ này rồi. Tôi đặt tay lại, trong miệng thì thầm có chữ thiên linh linh địa linh. Thái thượng lão quân mau xuất hiện. Theo ngón tay phải của tôi, trong tiếng la hét của mọi người, một cánh cửa vàng lấp lánh trên bãi đất trống từ từ mở ra. Sau khi quan tài được đặt vào, tôi vừa định bước vào cửa xe, nhưng bị Cửu Thúc kéo lại. Mặc dù không biết cậu dùng phương pháp gì, cậu lừa được họ nhưng không lừa được tôi. Lão Thái gia đã thành đại hùng rất là uy hiếp. Tôi có một bức phù, cậu dán lên đầu ông ấy có thể tạm thời trấn áp ông ấy. Tôi tiếp quản Phúc Châu và tôn trọng Cửu Thúc, chuyển thân và biến mất cùng với quan tài. Trở lại tàu, tôi vội vàng lấy kho báu ra khỏi quan tài, nhân tiện dùng lá phù mà Cửu Thúc đưa, dán trên đầu Nhâm lão Thái gia. Mở dương kho báu, bên trong có 3 đồng tiền xe lửa và một chai chất lỏng màu xanh lá cây, chỉ có 5ml. Chỉ một chút này có thể trị được bao nhiêu vết thương. Chiếc dương đã mở rồi, còn Nhậm lão Thái gia này thì sao? Không biết có thể ném vào khu cung cấp nguyên liệu được không? Chiếc quan tài lớn này ít nhất là hơn 200 cân gỗ. Sau khi lập kế hoạch một khu cung cấp vật Nhâm lão Thái gia cùng với quan tài của ông ấy cùng nhau vật liệu nâng cấp tàu, vật liệu thu thất bại. Nguyên nhân thất bại là trong vật liệu khóa chứa rất nhiều rác thải nhà bếp, nắp đậy mà người cũng có thể phát hiện ra. Rác thải nhà bếp gì? Ban đầu còn muốn khoan một cái lỗ hổng, dùng cơ chế để giải quyết vấn đề của Nhâm lão Thái gia. Kết quả thất bại. Nhìn vào hệ thống giao dịch bên cạnh, một ý tưởng tuyệt vời xuất hiện. Nhìn 100 kg gỗ trong kênh thanh giao dịch và thịt sông khói cũ, giao dịch đổi 10.000 đồng tiền tàu hỏa. Tôi không thể không khen ngợi sự thông minh của mình. Ha ha ha, vẫn là bị tôi kẹt đến phát nổ phải không? Tàu khởi động, xin hãy ngồi chặt. Tổng cộng 67 kg kim loại đã được thu thập, 27 kg nhựa, 14 kg gỗ và một con chó đen nhỏ. Xem ra sinh vật sống có thể mang vào xe. Khoảng cách thăng cấp 3 vật liệu còn thiếu rất nhiều. Nhìn con chó đen nhỏ dưới chân, tôi nói chân này sang trọng, trông khá ổn đấy. Đen trông như con gấu đen trộm nhà trong Tây Du Ký. Cứ gọi mày là Hắc Phong Quái. Sau bữa trưa, tôi phát hiện giao dịch treo lên đến bây giờ vẫn chưa có giao dịch nào. Khuôn mặt bối rối mở điểm vào phòng trò chuyện. Hóa ra có một số người được thăng cấp 2. Quảng bá vai trò của tiền xe lửa trong phòng trò chuyện. Các anh em vui vẻ nâng cấp lên cấp 2. Thời gian dừng của sân ga được kéo dài thêm 1 giờ. Thêm 1 giờ để thu thập vật tư. Tất nhiên, nếu chỗ đỗ xe không tốt lắm, bạn vẫn có thể chọn xuất phát lúc 11 giờ. Mọi người, đừng bao giờ giao tiền tàu hỏa nữa. Dễ rồi, lên cấp 2 sẽ kích hoạt chức năng chuyển đổi. Tiền tàu được sử dụng để cải tạo tàu hỏa. Nhìn người chia sẻ thông tin một cách vị tha này, lắc đầu, cảm khái nói mượn thế thì dễ thắng. Mọi người đều biết sau khi tiền xe lửa hoạt động sẽ không dễ dàng ra tay nữa, nhưng không sao. Trước đây sử dụng chênh lệch thông tin đến cấp 2 trước, ít nhất còn giao dịch đến bao nhiêu nữa. Hôm qua đến bây giờ, ngoài ra còn có 4 chai nước khoáng được giao dịch thành công. 2 trong số đó là Tịch Kiến. Thằng nhóc này lấy đâu ra nhiều tiền xe lửa thế? Có 5 đồng xu xe lửa. Sau khi cất tiền tàu đi, tôi kiểm tra thông tin của trạm tiếp theo. Trạm dừng này trạm Thanh Hồ trạm nhiều người. Có 7 chuyến tàu khác dừng lại. Nhà ga là thị trấn cổ xinh đẹp không có nguy hiểm. Trung tâm hồ ở Thanh Hồ có một cái dương kho báu cấp 2, có thể nhìn thấy 6 đồng tiền xe tàu, một hạt giống rèm nước. Sau khi đến ga Thanh Hồ lúc 8 giờ ngày mùng 1, tôi ngồi trên thuyền của một ông già bên hồ đến đình. Vừa vào trong đình, chỉ nhìn thấy một cái dương kho báu cỡ bàn tay, thảo nào không thấy. Hóa ra cái dương kho báu này nhỏ như vậy. Tôi cứ tưởng tất cả đều là loại dương kho báu lớn như vậy. Mở hộp ra, bên trong là 6 đồng tiền xe lửa và một hạt giống màu đen. Sau khi xác nhận xong tôi sẽ đóng nắp lại, bỏ nó vào túi. Ông chủ, hãy đưa tôi trở lại bờ. Đúng lúc đó, trên bờ truyền đến tiếng súng nổ. Một viên đạn bay qua cánh tay trái của tôi. Tôi đau và che cánh tay, ngay lập tức trốn sau cây cột của đình. Vũ khí hiện đại. Mẹ kiếp, sao tới đây nhanh thế? Nghe thấy tiếng vật nặng rơi xuống đất, tôi quay đầu nhìn lại, chỉ thấy đại gia nằm trên mặt đất, ngực chảy ra một mảng máu lớn. Viên đạn đó sượt qua cánh tay tôi, đánh trúng thân thể của đại gia. Tôi tức giận nguyền chừng lão nhân gia cứ như vậy chết rồi. Xem bạn ăn mặc này cũng là xe trưởng phải không? Nếu không muốn chết thì để lại đồ. Chủ động nhảy xuống hồ, tiếng người đàn ông phát ra từ bờ hồ. Tôi chỉ cho anh 3 giây. 3, phải làm gì đây? Cây cột này không thể trốn được lâu. Bùm. Một viên đạn đe dọa nữa bắn ra, bắn vào bên cạnh tôi. Lúc này đồ không thể cho hắn được. Tôi cũng có súng, nhưng điểm đã bị anh ta giữ lại. Không được, phải nắm quyền chủ động trong tay mình. Tôi lặng lẽ chuẩn bị. Một bên nói, người biết bơi sao? Cái gì? Đừng có đổi chủ đề. Sau đó tôi lấy dương kho báu và đưa tay cầm ra khỏi cột. Chỉ 1 giây thôi, tôi liền cầm tay lại, không cho hắn cơ hội bắn. Người biết bơi không? Người muốn làm gì vậy? Giây tiếp theo tôi dùng sức ném hộp xuống sông. Đế mẹ, cái thằng nhân xác nhận người đàn ông bị chiếc hộp thu hút sự chú ý. Tôi lập tức từ phía sau cây cột quay ra, bánh xe trái cầm tay bùm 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 bùm. Người đàn ông nghe thấy tiếng súng trong tiềm thức cúi người trốn tránh, nhưng vẫn còn một viên đạn trúng vào da đầu hắn. Một rãnh nông trên đỉnh đầu hắn ta.
Tôi lặng lẽ chuyển vị trí sang hướng khác. Hỏi người đấy, có biết bơi không? Người nói đi chứ. Khi lão tử bơi được người vẫn còn đang uống sữa. Chiếc hộp tôi vừa ném ra tự nhiên là hộp giống. Tiền xe lửa và hạt giống bên trong đã bị lấy ra bỏ vào túi. Nhưng bây giờ có một vấn đề đang bế tắc. Vấn đề là tôi đang ở giữa hồ, muốn quay lại tàu thì phải dựa vào thuyền. Tôi không thể đi mà không rớt hắn. Ngay lúc này, giữa không trung đột nhiên phát ra một tiếng gầm lớn. Một đoàn tàu màu hồng chạy ra khỏi không trung. Xe cấp 12, làm sao có thể? Cấp bậc cao nhất trong khu vực này cũng là cấp 2. Chuyến tàu cấp 12 này từ đâu ra vậy? Người ở các khu vực khác không thể nào, làm sao họ có thể nâng cấp nhanh như vậy? Chuyến tàu nằm trên mặt hồ Thanh Hồ. Cửa xe từ từ mở ra, trước cửa có một người mặc sườn xám màu đỏ treo cổ. Người phụ nữ có mái tóc ngắn, mắt phải phát ra ánh sáng màu xanh. Nhìn về phía Hồ Tâm Đình cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Ngay sau đó lỗ bên phải lập tức đến một chiếc xe lửa màu đen. Sau đó dễ dàng mở cửa xe. Vào xe không lâu, Khổng Hữu bước ra khỏi xe lửa, đi về phía người đàn ông. Xe của anh. Người đàn ông nuốt nước miếng, bị lời nói này dọa sợ, đã quên trong tay mình có súng. Đại lão thích, chính là của đại lão. Anh đã đổi xe chưa? Không, không có. Sau khi nhận được câu trả lời khẳng định của người đàn ông, rút súng ra, người đàn ông có thêm một chấm đỏ trên trán, ngã thẳng xuống dưới. Nhìn thấy tất cả những điều này, tôi không khỏi nuốt nước miếng. Võ Linh là một tên điên. Với âm thanh của giày cao gót trên mặt đất, Khổng Hữu tới bên cạnh tôi, chỉ thấy Khổng Hữu đưa tay ra nói, đồng bạc. Tôi nhất thời bối rối, đồng bạc gì? Thấy tôi không tin, Khổng Hữu đi đến nói, đồng bạc gà Tây Thái Gia thôn, tôi đã kích hoạt rồi. Anh đã kích hoạt rồi, đúng là thật nhanh tay. Khổng Hữu tiến lại gần và nắm lấy tay tôi, giây tiếp theo hai người liền xuất hiện trước cửa xe của tôi. Tôi mặt ngơ ngác, vẫn chưa kịp phản ứng. Mở cửa ra, tôi muốn xem. Có phải anh đã dùng hết đồng bạc đó không? Cái gì vậy? Đó là chặn xe dự báo của tôi. Một mô đến đun mạnh mẽ như vậy không phải là để lộ sao? Nếu như bị cô ta nhìn thấy, có khi nào thấy tiền mở mắt rớt tôi không? Cửa xe này tôi mở hay không mở? Có cần tôi giúp không? Chờ đã, tôi quên mật khẩu rồi. Thấy Khổng Hữu chuẩn bị cưỡng ép phá cửa, tôi lớn tiếng nói ra, nhớ ra rồi, nhớ ra rồi. Người phụ nữ này cũng sẽ phá cửa vào. Là phúc không phải họa, là họa không tránh được. Cửa xe mở ra, Hắc Phong Quái nhìn thấy tôi trở về, hưng phấn nhảy lên. Khổng Hữu thấy Hắc Phong Quái, sợ hãi liên tục lùi lại, cuối cùng trực tiếp một cái lật người đến nóc xe. Cô ta sợ chó, anh còn nuôi chó đến ô. Tôi thích nuôi chó, bên trong còn có mấy con nữa. Mặt tôi không đỏ, tim tôi không đập. Tiếp tục khoe khoang đến còn có Đức Mục Nhị Hà. Con ngao Tây Tạng này chỉ là nhỏ của tôi thôi, yêu chó không có cách nào. Khổng Hữu hít một hơi thật sâu, bình tĩnh lại tâm trạng. Sau đó anh ta lấy ra một cái điện thoại di động, chụp ảnh thông tin cá nhân của anh. Tôi lấy điện thoại, sau khi chụp xong đưa cho lỗ trên tàu bên phải. Sau khi xem điện thoại, Khổng Hữu lại kéo tôi đến trước chuyến tàu màu đen của người đàn ông. Vào tàu, Khổng Hữu dùng thao tác quen thuộc bắt đầu phân hủy xe bình thường, lấy kim loại 210 kg, nhựa 105 kg, gỗ 70 kg. Tôi nhìn người phụ nữ khéo léo thao tác màn hình, phân hủy xe, chuyển hàng, tâm lý không khỏi cảm khái, dắt người đến lấy đồ thật là nhanh. Tôi kéo phần còn lại trên mặt đất để làm lạnh, cố gắng nhặt thêm một cái gì đó tốt. Cũng may là không chọc cô ta, nếu không tôi và Hắc Phong Quái sẽ chớt. Cái quái gì thế này? Hoàng phủ, bùa trừ tà, dán trên trán ướt có thể thao tác các xác chớt. Mẹ kiếp, thì ra là đạo cụ, có thể điều khiển thi thể bên trong dán lên đầu Nhâm Lão thải ra. Chẳng phải là nhận được bảo bối rồi sao? Ha ha. Ngay khi tôi hào hứng bỏ bùa loại bùa trừ tà vào túi, Khổng Hữu mở miệng nói, nguồn cung cấp cho chuyến tàu này đã được chuyển cho anh rồi. Đang lục giác, tôi không ngẩng đầu. Một lát sau, vẫn đang lục giác, tôi thấy Khổng Hữu đi ra ngoài, nhanh chóng đi theo, chỉ thấy cô ấy trở lại xe của mình. Cuối cùng nhìn lại phía sau xe đóng lại. Ánh sáng trắng lóe lên, tàu biến mất tại chỗ. Nửa tiếng nữa tôi sẽ quay lại xe, vốn còn muốn nhặt thêm chút thiếu sót, nhưng nghĩ đến cửa xe của mình mở to, xem xét các xe trưởng khác sẽ đến. Tự mình chạy thẳng trở lại tàu. Đến đây lúc 8:55 chưa đầy 1 giờ, đã trải qua 2 cuộc khủng hoảng sinh tử. Sờ đầu chó, tôi để những thứ tôi nhặt được sang một bên, đóng cửa lại, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Thư giãn đi. Cơn đau trên cánh tay ập đến ngay lập tức, cứ như vậy ngất đi. Tuyệt đẹp lưỡi liếm trên của tôi mặt. Tôi đột nhiên tỉnh dậy, tôi đứng dậy khỏi mặt đất. Có một cơn đau dữ dội từ vết thương ném trong nồi thật rẻ của anh ta nên treo trên xe của tôi, khô sự thèm ăn. Tôi nhìn đồng hồ, 7 giờ tối. Tôi hẹn lâu thế. Đi đến xe bình thường, lấy ra một chai rượu vang trắng, đổ rượu trắng lên vết thương để khử trùng. 4 biểu hiện của tôi: cắn chặt răng. Sau khi xử lý đơn giản, tôi lấy chai thuốc chữa bệnh ra, mở nắp ra và đổ vào miệng. Hương vị của Tesi vẫn ổn. Sau khi uống thuốc điều trị, tôi không cảm thấy đau nữa. Và vết thương nhanh chóng đóng vảy và rơi ra, ngoài việc để lại một vết sẹo màu đỏ. Đã được khôi phục như ban đầu, đúng là thuốc chữa bệnh. Sớm biết hiệu quả tốt như vậy, không cần khử trùng bằng rượu trắng nữa. Đau chết rồi, sau khi vẫy tay xác nhận không sao.
Tôi lấy ra một cái lõi màu đen và mặc vào. Thấy tôi không sao, Hắc Phong quái lại khóc nữa. Tôi đã nâng Hắc Phong thần lên thật cao. Chìa khóa Hắc Phong, để người phụ nữ đó vào xe của tôi. Ước tính bây giờ chỉ còn lại một đoạn trong xe. Ga đó phân hủy và chuyển giao trong một lần. Nhìn là tội phạm thường xuyên. Chuyến tàu này không chỉ có chúng ta. Vậy thì chuyến tàu cấp 12 của anh ấy có ý nghĩa. Đúng rồi. Hắn nói chuyển đồ tiếp tế cho tôi. Bỏ xuống, Hắc Phong, nhấn vào màn hình. Góc dưới bên phải có một bức thư cười chưa đọc. Bạn có chuyển hàng mới. Xin vui lòng chú ý kiểm tra. Tôi nhấp vào kiểm tra. Nhận được kim loại 228,3 kg, nhựa 191 kg, gỗ 93 kg. Sau khi xác nhận nhận được tôi hàng, yên tâm. Mặc dù không nhiều, tốt hơn là anh ấy bắt đầu sắp xếp thu hoạch của chuyến đi này. Nhận một cái từ người đàn ông đã chết. Súng có chấm đỏ. Một cái kẹp đạn thay thế đầy đạn. Bật lửa chống gió, 2 con dao sắc bén, ngoài ra còn có 6 chuyến tàu để tránh một hạt giống rèm nước. Vấn đề là, con tìm thấy một lá bùa xu hướng trong chuyến tàu của người đàn ông đó. Tôi lấy bà gen ra khỏi thanh giao dịch. Mở nắp quan tài trước, loại bỏ bùa chú trên đầu Nhâm Lão thải ra. Sau đó lập tức dán biểu tượng loại bỏ độ ẩm. Biểu tượng loại bỏ độ ẩm vừa dán lên thì biến mất. Hóa ra là dùng một lần sao? Trong đầu tôi có liên kết rồi. Nhâm Lão thải ra có thể ra lệnh thao túng hắn. Nhâm Lão thải ra từ trong quan tài nhảy ra. Xoay trái và phải. Điều khiển rất tiện lợi. Ta khống chế Nhâm Lão thải ra, 2 tay cắm vào quan tài bảng. Quay lại quan tài, sau đó đậy cụt quan tài lại, miễn là không ở dưới ánh mặt trời. Nhâm Lão thải ra đều có thể hoạt động tự do. Đinh dong đinh dong đinh dong. Liên tiếp mấy tin nhắn gửi đến đây, không cần nghĩ, chắc chắn là hút giảm. Bởi vì tự mình tiêu nên thêm người bạn này. Người đâu? Người đâu? Người đâu? Người đâu? Anh nổi tiếng rồi, mọi người đều biết cậu đã sống lại. Người phụ nữ đó là ai? Nghe nói là một đại lão cấp 12. Thật à? Quen nhau ở đâu? Tôi nhìn chằm chằm vào phòng chat. Số người trực tuyến 5019, ít hơn 1000 người so với ngày hôm qua. Tôi thấy người phụ nữ đó đi vào xe của tôi và đợi rất lâu trước khi ra ngoài. Sao anh biết đó là hắn? Chúng ta này thăng lên cấp 2 chỉ có mấy người như vậy. Hơn nữa hắn còn là người đầu tiên thăng lên cấp 2. Nhận ra ngay lập tức. Ta cũng nhìn thấy hắn được nữ đại lão kia ôm trong lòng. Đung đưa trên mặt hồ. Gã kia biểu tình hạnh phúc chết rồi. Gia đình, tôi thích nói sự thật. Hắn có thể nhanh như vậy thăng cấp 2 đều là ông người phụ nữ này, độ lớn. Còn có bà giàu nào giới thiệu cho tôi một cái nữa không? Tôi cũng không muốn cố gắng nữa. Chúng tôi khuyên bạn nên lấy của bóng giày thép để luyện tập xem trước. Có thể chịu được nỗi khổ này không? Tin đồn lan truyền bởi một số người khác ở ga Tân Hồ. Sao càng lan càng thái quá rồi? Nói đi, bạn đều ôm đùi. Tiền tàu chắc chắn rất nhiều. Cho tôi mượn một cái. Tôi sẽ trả lại cho bạn khi tôi có nó. Bạn muốn cải tạo cái gì? Tôi nhận thấy trên ảnh đại diện của mũi tên phía Tây hiển thị cấp độ 2. Làm sao anh biết tôi sẽ thay đổi mọi thứ? Tôi muốn cải tạo một xi măng. Bạn có biết cô gái không thể lúc nào cũng ngủ trên mặt đất. Lạnh quá không tốt cho sức khỏe. Ngày mai tôi sẽ có tiền xe lửa. Ngày mai sẽ trả lại cho bạn. Sao anh chắc là ngày mai sẽ có tiền xe lửa? Thế chấp bí mật. Chúng ta đều quen nhau như vậy. Ngươi còn không tin vớ vẩn treo thỏa thuận. Quan tài của anh bán hết rồi. Sao trong bảng giao dịch không có? Sau khi tôi bán là hàng không bán. Ánh sáng lóe lên. Tôi có một sợi dây đầu. Bạn thế chấp cái này. Bạn có biết dây buộc đầu quan trọng như thế nào đối với phụ nữ không? Và tôi chỉ có cái này. Tôi cảm thấy bị lừa. Vứt dây đầu sang một bên. Nâng cấp 3 vật tư đã đủ rồi. Đúng rồi, cải tạo tàu Trung Quốc nâng cấp sẽ được làm mới. Tôi do dự. Vẫn tốn 2 đồng tiền tàu hỏa. Chuyển đổi kính xe ban đầu thành kính chống đạn. Với sự cải tạo thành công, chiếc đĩa trắng bị đập vỡ cũng biến mất. Về việc cải tạo nhà vệ sinh, có người tạm biệt. Nâng cấp 3 để có được một đoạn xe thông thường. Tôi đi qua toa thứ 2, mở cửa toa mới. Giống hệt chiếc xe thứ 2. Đó là một toa xe có chứa đèn. Cấp độ 3 ngoài việc thêm một chiếc xe. Không có tính năng mới nào được tiết lộ. Số lượng vật liệu cần thiết để nâng cấp lên cấp 4 vẫn không thay đổi. Hiện tại có vẻ số lượng vật tư cần thiết để nâng cấp là cố định. Tôi bắt đầu cải tạo tàu hỏa. Dự án cải tạo đã được làm mới để tăng sức mạnh. Theo dõi các chuyến tàu trong tài khoản. Có thể đến trạm dừng trước 10 phút. 8 đồng tiền tàu đến điểm dừng sớm 10 phút. Nếu trước đây có sự cải tạo này, không chắc chắn, hôm nay có thể trong vòng 10 phút mở xong dương kho quay báu. Lại đường dây. Sau này lại gặp nhiều người trên nền tảng. Đến trước 10 phút, thêm vào đó, tôi biết thông tin trạm dừng. Có thể nắm lấy cơ hội đầu tiên, kết hợp với che chắn động. Lão lục không ổn định vào trước. Tôi tiếp tục kiểm tra 2 cải tạo còn lại. Giấc mơ đẹp, nhận xi măng dành riêng cho tàu. Dừng 1 đồng tiền tàu hỏa. Tôi liếc nhìn cửa hàng Ilg trên mặt đất. Chặn lên. Mặc dù nó không tốt cho thắt lưng, không lãng phí đồng tiền xe này. Tủ lạnh phân vùng. Chuyển đổi một chiếc xe thành một chiếc xe đông lạnh. Nội thất được chia thành 4 khu vực. Có thể đặt nhiệt độ khác nhau cho 1 đồng tiền xe lửa. Cải tạo này cũng tốt. Quả xương rồng lần trước hái ở sa mạc.
Bởi vì nhiệt độ quá cao, thối rữa và hư hỏng. Có kho lạnh, vấn đề bảo quản một số thực phẩm đã được giải quyết. Tiền tàu hỏa cho Tịch Kiến mượn một cái, bây giờ còn lại 11 cái. Đầu tiên cải cách nâng cấp điện, ưu tiên này rất cao. Chi 8 đồng tiền tàu để cải tạo động lực tàu. Vừa vặn xem ngày mai có nhiều người không. Nhà ga, lần này dừng lại nhà ga Bạch U Rừng. Trạm đơn, nhà ga có một con suối nhỏ, không có nguy hiểm, không phải ngồi ở nhà ga. Dòng suối, Tiểu Hoát cảm ơn trời đất, cũng có thể tắm thật tốt rồi. Hơn nữa còn có thể dự trữ một ít nước. Tôi mở sàn giao dịch một số chậu nước rỗng. Container của lớp thống nhất, 7 giờ 50 phút của tháng 1 tàu đến. Trong rừng, một dòng suối trong vắt lặng lẽ chảy. Dòng suối trong vắt, những viên sỏi trên lòng sông bị dòng nước cuốn trôi mịn màng như ngọc bích. Hắc Phong Quái có vẻ rất hưng phấn, đạp nước trên bờ, tư thế muốn nhảy xuống sông. Không được xuống, tôi nhanh chóng uống ngụm. Bây giờ vẫn còn sớm, không có thủy triều, có chút hơi lạnh. Cho đến trưa mới tắm. Lúc này bị cảm lạnh không phải là chuyện tốt. Tôi quay lại xe, đây để chứa chai nhựa rỗng và thùng rác. Chậu mặt của giỏ hàng đi ra, thời gian tàu trở về đúng 12 giờ. Tàu khởi động, dừng biến mất. Bên ngoài cửa sổ xe chìm vào bóng tối. 5 thùng rác, 4 chậu rửa mặt, hơn 100 chai nhựa 500ml. Tôi đổ đầy những thùng chứa nước này. Chuyển đến toa cuối cùng. Hấp thụ nước rất sạch sẽ, thật đến ngày không có nước, sau khi đun sôi cũng có thể uống. Thật không may, thời gian và thùng chứa nếu vẫn có còn có thể lấy thêm chút nữa. Ai sẽ che nhiều nước chứ? Tôi quay lại màn hình để xem điểm dừng tiếp theo ở đâu. Trạm dừng này là trạm đơn Iceland. Nhà ga có một hồ băng lớn, không nguy hiểm. Trung tâm hồ binh điện hạ có một cái dương kho báu cấp 3. Bạn có thể mở một của không bụi thứ 12 của tàu hỏa. Nữ hoàng Esidersi ăn mặc thẻ 1. Nơi thần tiên nào đây? Vậy mà là kho báu cấp 3, 12 toa tàu, chắc chưa từng nghe nói đến. Còn có thể trang phục nữ hoàng nào nữa? Đó không phải là nhân vật hoạt hình sao? Điểm dừng tiếp theo là thế giới anime. Mặc quần áo thẻ, nó giống như có thể có được khả năng của chúng sau khi sử dụng. Đồng thời, Hy Kiến cũng như những gì anh ấy nói ngày hôm qua. Đúng giờ còn trả lại 1 đồng tiền xe lửa. Trong phòng trò chuyện, mọi người còn 2 ngày nữa là hết thời gian thực tập. Tôi hoảng quá, nếu không có cơ chế bảo vệ, suýt bị sư tử cắn chết trên đồng cỏ. Sau này có thể làm gì? Đừng quên nhiệt độ không đổi của xe ngựa đến lúc đó cũng không còn nữa. Có trời mới biết tiếp theo sẽ chớt lạnh hay nóng. Hy vọng có thể giữ nguyên hiện trạng. Đừng thay quá là được. Muốn về nhà quá đi. Muốn tắm chơi máy tính chơi game ăn đồ ăn nhanh. Không muốn ở đây nữa. Các bạn có xử lý nhiều nước và thức ăn không? Không nhiều. Tôi đã không có một bữa ăn ngon kể từ khi tôi đến nơi này. Mọi người ai có thức ăn? Tôi lấy đồ của chị tôi đổi. Đại ca sao vậy? Thất vọng rồi. Có quá nhiều cô gái xinh đẹp ở Nin. Không nhịn được. Đổi hết đồ ăn rồi, kỳ thực tập sắp kết thúc rồi. Nhanh thế sao? Bởi vì trên màn hình chỉ hiển thị thời gian, không hiển thị ngày tháng. Thêm vào đó, mỗi ngày đều rất đầy đủ. Thật sự không nhận ra điều này.